Xin chào mọi người. Bình thường chắc có lẽ mọi người sẽ không chuộng mèo lông màu nhỏ nhem nhuốc, nhưng trong đàn nhà mình vừa đón chào một thành viên mới, đó là một bé mèo con lông màu nhỏ nhưng lại cực kỳ đáng yêu và duyên dáng. Bé tuy còn nhỏ nhưng lại rất là ngoan, rất là chịu tương tác với người. Khi mà bế bé lên, nhìn bé im ru trong cưng các bạn ha. Mẹ của bé là Liti, là một giống mèo Tây. Còn bố của bé tên là Bim, là bé mèo ta được mình cứu trợ về nuôi. Nhìn qua bé thì chắc các bạn cũng đã thích hơn về màu lông này rồi chứ nhỉ? Buồn cười chứ nhỉ, đáng cái lòng dữ nhẹo chung có khác là đứa trẻ con không mà rất là duyên đấy.